Hello anh em, bữa trước thấy anh em ủng hộ cốt truyện Red Alert quá. Mi Game nhận ra tuổi thơ của chúng ta thiếu sót tới mức nào. Những tựa game đã trở thành một phần tuổi thơ, những tựa game mà chúng ta cứ nghĩ mình hiểu được hết, thực ra là thiếu rất nhiều thứ. Trong đó, chắc chắn phần cốt truyện là phần bị anh em bỏ qua nhiều nhất. Cũng khó trách vì thời đại đó, muốn game nó nhẹ thì mấy ông chủ hàng net thường lược bỏ hết mấy cái như cốt truyện để game nhẹ nhàng hơn. Hoặc nếu như có đầy đủ thì game thủ lúc ấy cũng không được phổ cập tiếng Anh như bây giờ để hiểu. Do đó, rất nhiều tựa game hay với cốt truyện xuất sắc đã bị chúng ta bỏ rơi, không thể tận hưởng trọn vẹn hết được cái hay của game. Ngoài những Red Alert, Half-Life, đế chế gì đó, Mi Game đảm bảo là nhiều anh em trong đây đã từng chơi Alien Shooter ít nhất một lần trong đời rồi. Đây là một con game tuy không quá nổi tiếng như mấy cái tên phía trên, nhưng cứ nhắc là ai cũng nhớ ngay. Vậy thì cốt truyện của tựa game này có mấy ai biết không? Chưa biết thì giờ để Mi Game kể mấy bạn nghe. Ngày xưa, cũng không xưa lắm, Alien Shooter được ra mắt vào tháng 9 năm 2003. Lấy cảm hứng là cuộc chiến với người ngoài hành tinh cùng với lối chơi ấn tượng, Alien Shooter ngay lập tức được lòng cộng đồng game thủ, đặc biệt là tại Việt Nam khi hình thức giải trí ở thời điểm đó còn hạn chế thì Alien Shooter càng được yêu thích hơn nữa. Phần 1 của trò chơi với cái tên là Alien Shooter thực ra không có một câu chuyện nào cụ thể. Bối cảnh trong game được diễn ra vào một khoảng thời gian không xác định khi mà những người lính thủy quân lục chiến được cử đi để thực hiện những nhiệm vụ bí mật. Một ngày, liên lạc giữa chính phủ và các phòng thí nghiệm khoa học dưới lòng đất bị gián đoạn. Đây là một trong rất nhiều những dự án của chính phủ nhằm phát triển những công nghệ mới mà loài người chưa tiếp cận đến, nhằm phục vụ cho nhiều mục đích khác nhau. Tuy nhiên, dự án này có đôi chút khác biệt khi dự án này nghiên cứu về một lĩnh vực mà con người chưa biết đến, cổng không gian. Cổng không gian là một lý thuyết khoa học nói rằng có những điểm kết nối giữa các chiều không gian khác nhau, hoặc từ một địa điểm trong không gian này tới một địa điểm trong không gian khác. Dễ hiểu nhất chính là cánh cửa thần kỳ của Doraemon, cho phép người dùng có thể dịch chuyển đến bất cứ nơi nào mà họ muốn. Việc phát triển các điểm kết nối này sẽ giúp con người tiến một bước xa trong việc khám phá những bí ẩn mới hoặc đi đến những nơi xa xôi mà chưa ai biết. Công nghệ cổng không gian luôn luôn là một ý tưởng khoa học hấp dẫn sự tò mò của con người. Rất nhiều giả thuyết xoay quanh những cổng không gian tự nhiên hay nhân tạo được tạo ra trong suốt chiều dài lịch sử của loài người. Ngoài ra, nhiều giả thuyết cho rằng cổng không gian còn có một mối quan hệ đặc biệt tới thời gian. Nghĩa là nếu bạn sử dụng cổng không gian để dịch chuyển, rất có thể bạn sẽ được đưa một mốc thời gian khác hoàn toàn với mong đợi của bạn. Việc này diễn ra do lực hút của một cánh cổng không thời gian là rất lớn. Lực hút đó bẻ cong mọi thứ xung quanh nó, kể cả thời gian, nên mới diễn ra hiện tượng như vậy. Hố đen vũ trụ luôn được xem là một cánh cổng không thời gian tự nhiên, dù chưa có bằng chứng nào chứng minh được. Thì đúng rồi, có ai chui vào hố đen rồi quay lại bao giờ đâu mà hỏi được chứ, đúng không nào? Thế nhưng, trong thế giới Alien Shooter, người ta đã phát triển thành công cổng không gian để liên lạc với các chiều không gian khác. Có một chút khác biệt với các cổng không gian của Half-Life khi các cổng không gian này để các sinh vật ngoài hành tinh đến với trái đất và cơ thể chúng được sử dụng cho mục đích nghiên cứu. Còn con người vẫn chưa đủ khả năng đi qua phía bên kia của cánh cổng. Tuy nhiên, việc mở cổng là một chuyện, việc kiểm soát nó lại là một chuyện khác. Một sự cố đã xảy ra, xóa tín hiệu từ các cơ sở nghiên cứu này biến mất hoàn toàn. Đây cũng là bối cảnh mà Alien Shooter bắt đầu. Nhiệm vụ của hai đặc vụ được gửi đến chính là tìm hiểu nguyên nhân sự cố của các cơ sở nghiên cứu và trường hợp tệ nhất là hủy diệt tất cả mọi thứ liên quan đến người ngoài hành tinh, các thí nghiệm và cả cổng thời gian. Và thực tế, mọi chuyện diễn ra chính xác như họ lo ngại. Cơ sở nghiên cứu hiện đại giờ hoang tàn, là liệt xác người chết. Đã thế, hệ thống điện của tòa nhà còn bị vô hiệu hóa, cùng với những âm thanh quái dị, rợn người xuất hiện khắp nơi. Một lượng lớn quái vật đã thoát ra ngoài và đang chiếm lĩnh toàn bộ khu nghiên cứu, khiến cho công việc càng thêm khó khăn hơn. Bọn quái vật này không chỉ tàn bạo, khát máu mà còn có trí thông minh khi tấn công theo bầy đàn, lẩn trốn phía sau các bức tường và trang bị cả súng ống đạn dược luôn. Do sự thiếu kiểm soát của các cổng không gian, hay đúng hơn là đã bị bọn chúng chiếm quyền sử dụng, dựa theo số lượng và hành vi, ta có thể biết được rằng chúng đã có một kế hoạch dài hạn khi xây dựng những hang ổ quái vật sau các bức tường, nơi mà bọn chúng có thể bất ngờ ào ra mà không một ai có thể dự đoán trước. Điều đáng sợ hơn cả là chúng vẫn tiếp tục thông qua các cổng không gian mà tiến đến trái đất. Game thủ có thể giết hàng ngàn con, máu thịt nhuộm đỏ cả sàn nhà, nhưng bọn quái vật vẫn ồ ạt không dứt.
Cũng may là thời đó đồ họa chưa chi tiết và chân thật như bây giờ, nếu không chắc bị ám ảnh hạng nặng mất. Không còn cách nào khác, game thủ bắt buộc phải hủy diệt những cổng không gian cũng như phá hủy các hang ổ mà bọn quái vật đã thành lập nên trong các bức tường nhằm kiểm soát được tình hình. Đương nhiên, đi đánh nhau người ngoài hành tinh thì ai mà cầm tay không đi bao giờ. Nhưng trong Alien Shooter, chúng ta không phải dùng xà beng để đập nhau như Gordon Freeman nữa. Quân đội cung cấp chúng ta đầy đủ các loại vũ khí, từ khẩu lục cho tới súng năng lượng có thể one shot, one kill. Tuy nhiên, theo đúng tinh thần dân chủ và tự do, bạn phải tự bỏ tiền ra mua, chứ ai rảnh đâu mà cho không. Hoặc có một cách khác là đi lượm mod ở trong game, kiếm trong mấy cái hang hốc để xem có đồ xịn ở đó không. Vậy thì tiền kiếm từ đâu? Tiền đương nhiên rơi ra trong quá trình giết quái vật. Ngoài ra cũng có đồ cứu thương và đạn dược nữa. Suy cho cùng thì đây cũng là một cơ sở nghiên cứu được bảo mật vô cùng kỹ lưỡng, nên mấy cái này nó không phải là của hiếm cho lắm. Sau khi hoàn thành mỗi màn chơi, game thủ có thể lấy tiền để mua 7 miếng đất, mua súng mới để đối đầu với số lượng quái vật càng lúc càng đông đảo. Kết thúc Alien Shooter, tất cả các cổng không gian đã bị phá hủy và toàn bộ quái vật đã bị tiêu diệt. Thế nhưng một sinh vật đã thoát ra ngoài và nó đã kịp lẩn trốn trước sự bất lực của người chơi. Đó chính là nguyên nhân dẫn đến Alien Shooter 2, nơi mà cốt truyện của trò chơi trở nên thực sự rõ ràng. Thời gian xảy ra cuộc hỗn loạn trong Alien Shooter 2 được xem là vào những năm 2030, nghĩa là khoảng 10 năm nữa là anh em mình được đi bắn người ngoài hành tinh đó, chuẩn bị đi là vừa. Cuộc chiến lần này không còn là những dự án tuyệt mật của chính phủ nữa, mà là các công ty tư nhân với những phòng thí nghiệm các sinh vật kỳ dị. Tập đoàn năng lượng Magma đã gửi lực lượng đánh thuê đến tiêu diệt các loại mẫu vật thí nghiệm mà chính họ đã tạo ra. Trong quá trình thí nghiệm, bọn chúng được đánh giá là quá hung hãn và nguy hiểm. Chỉ cần phòng tuyến này sập xuống, loài người sẽ đối mặt với hiểm nguy chưa từng có. Đầu Alien Shooter 2, người chơi sẽ được đưa đến một trong những trụ sở của Magma, một trong các chiến tuyến đầu tiên của loài người trong cuộc chiến chống quái vật. Tại đây, chúng ta được làm quen với tướng Baker, chỉ huy của trận đánh này. Baker sau đó yêu cầu game thủ tìm cách vào căn cứ, sau đó tìm gặp Nicholas. Anh chàng này là người của Baker và cũng là nhân viên của Magma. Ngoài ra, chúng ta sẽ quen biết với Kaelia, là một lính đánh thuê cũng đang chiến đấu với người ngoài hành tinh. Bọn quái vật thường thấy nhất có hình dáng như loài nhện với sức tấn công và tốc độ vô cùng nhanh. Chúng còn sở hữu những đặc tính của loài nhện như sinh sản với số lượng hàng ngàn tới hàng chục ngàn con mỗi lần thông qua 3 quả trứng ngoài hành tinh. Và cũng như phần 1, chúng không hề tấn công một cách vô tội vạ mà rất chi tiết và có kế hoạch. Rất nhiều người lính đã ngã xuống và quân đội loài người đang dần thất thế. Khách quan mà nhận xét, dựa trên các hành vi của bọn ngoài hành tinh, chúng ta có thể nhìn ra đây là một cuộc xâm lăng chứ không phải là một thảm họa thí nghiệm thông thường. Magma rõ ràng đang che giấu điều gì đó mà game thủ chúng ta không biết. Cuộc gặp gỡ giữa Nicholas và Kay sẽ mở ra những diễn biến kế tiếp của Alien Shooter 2, trong khi game thủ sẽ trải qua những nhiệm vụ khác nhau như khôi phục hệ thống điện trong khu vực, rà soát các máy tính của căn cứ để thu thập thông tin. Những việc này sẽ dẫn người chơi đến với căn cứ thật sự của tập đoàn Magma, nơi mà mọi sự thật bắt đầu được hé lộ. Bọn sinh vật ngoài hành tinh thoát ra không chỉ là những sinh vật bị thí nghiệm, mà bọn chúng còn đang bị điều khiển bởi chúa tể của chúng, một sinh vật ngoài hành tinh với khả năng kiểm soát trí óc và ra lệnh cho các sinh vật khác phải làm gì. Ồ, sao khúc này càng lúc nghe càng giống Half-Life vậy nhỉ? Lúc này, Kaelia bị mắc kẹt trong phòng máy tính, còn Baker thì phát hiện ra có ai đó đang trong phòng điều khiển, đang muốn kiểm soát căn cứ này. Hắn ta đã kích hoạt quá trình tự hủy của căn cứ này và không còn cách nào khác, game thủ phải dừng cái quy trình này lại, nếu không tính mạng của mọi người sẽ gặp nguy hiểm. Sau khi ngăn chặn thành công vụ nổ, game lại đưa chúng ta đến với ME2 hay tiếng Việt là ME2, là một trong những trụ sở chính của Magma. Từ suốt cuộc tấn công của người ngoài hành tinh đến giờ, ME2 đã bị mất kiểm soát hoàn toàn và chỉ có thể tái khởi động lại từ bên trong. Đây là một nhiệm vụ còn nguy hiểm và quan trọng hơn lần trước, vì nơi đây chứa đựng những tài liệu siêu cấp tuyệt mật của cả tập đoàn. Nhiệm vụ của người chơi tại đây là thiết lập hệ thống bảo vệ, dùng robot điều khiển để phá hủy hệ thống điện nhằm mở cửa và sao chép các tài liệu quan trọng vào đĩa cứng để giao lại cho Baker. Lúc này, chúng ta mới khám phá ra được một sự thật khác nữa. Những thông tin được lưu trữ tại ME2 có thể dùng để điều khiển được lũ quái vật ngoài hành tinh, tương tự như chúa tể của chúng. Nếu như thông tin này bị lọt ra ngoài thì một kẻ bình thường cũng có khả năng là bá chủ thế giới với sức mạnh của những sinh vật đáng sợ ngoài kia. Nhưng điều làm chúng ta không ngờ hơn cả chính là việc Baker và Magma đã có một thỏa thuận với nhau. Gã tướng sẽ bán mạng để lấy lại thông tin cho tập đoàn, bù lại sẽ được sở hữu một số tiền lớn. Khi hắn biết game thủ đã biết về cuộc giao dịch này thì hắn uy hiếp bắt chúng ta phải giữ im lặng.
Hắn cũng nói thêm về việc Kaylia đang bị giam giữ. Với Kay làm con tin trong tay, Baker yêu cầu chúng ta phải tìm đường đến khu vực chính của bọn quái vật. Game sẽ cung cấp cho chúng ta xe tăng để đến được khu mỏ, và sau khi dọn dẹp hết mọi thứ xung quanh, người chơi sẽ dùng bom phá đường để thông đến hang ổ của bọn quái vật. Baker đưa ra nhiệm vụ tiêu diệt toàn bộ trứng và 3 con nhện chúa ngoài hành tinh. Lúc này, game cho chúng ta hai lựa chọn. Nếu chúng ta quyết định tấn công vào hang ổ quái vật để giải cứu Kay, thì Baker sẽ lật mặt và yêu cầu chúng ta giao đĩa thông tin cho hắn. Lúc này, nếu muốn tiếp tục cứu người, chúng ta đành phải giết Baker, sau đó mới tấn công và tiêu diệt tất cả, bao gồm chúa tể của các sinh vật ngoài hành tinh. Đây có thể xem là màn chơi khó nhất của cả game khi số lượng quái vật đông đảo đến khó có thể tưởng tượng được. Nếu trước đó nhân vật không trang bị đầy đủ các loại vũ khí tối tân thì màn chơi này thực sự là một địa ngục trần gian. Cái kết này có thể xem là happy ending của Alien Shuster 2 khi bọn quái vật bị tiêu diệt toàn bộ. Đĩa chứa thông tin điều khiển bọn quái vật cũng bị phá hủy. Chúng không còn sự đoàn kết mà trở nên rời rạc và ngây ngô hơn. Quân đội loài người dễ dàng tiêu diệt chúng và trái đất lại yên bình như xưa. Kết game chính là khung cảnh các thành phố đang phục hồi sau cuộc chiến. Còn nếu bạn chọn thỏa hiệp với Baker và giao chiếc đĩa cho hắn, thì tên Baker sẽ ngay lập tức bỏ trốn. Bọn sinh vật ngoài hành tinh kia sẽ ngay lập tức săn đuổi hắn, còn tập đoàn Magma sẽ yêu cầu chúng ta đuổi theo vì hắn không làm theo thỏa thuận. Có thể thấy dã tâm của tướng Baker là vô cùng lớn khi hắn muốn sử dụng đạo quân người ngoài hành tinh với mục đích thôn tính trái đất. Nhưng khôn thế thì quê Mi-game bị Exciter bắt đi hết rồi. Chơi trò hai mặt với tập đoàn lớn và vỗ mặt những sinh vật hùng mạnh hơn mình thì quả là một pha xử lý đi vào lòng đất. Và Baker đi vào lòng đất thật khi phơi thây ngoài chiến trường, còn cái đĩa thông tin thì đã biến mất không dấu vết. Chiếc đĩa đó là hy vọng cuối cùng của loài người để tìm cách kiểm soát bọn quái vật này. Giờ không còn nữa thì loài người đã cầm chắc phần thua. Ending của game sau đó, loài người gần như bị diệt vong bởi sự hung bạo của kẻ thù, còn các nhà cầm quyền đành phải dùng biện pháp cuối cùng là kích hoạt tên lửa hạt nhân nhằm xóa sổ bọn người ngoài hành tinh. Kéo theo là thảm họa diệt vong của nhân loại càng thêm nặng nề. Dù cho tập đoàn Magma đã rất cố gắng sửa sai khi cố phục hồi các vũ khí năng lượng, tất cả những thứ đó đều được viết lại trong cuốn nhật ký của người trái đất cuối cùng còn sống sót. Hồi xưa còn nhỏ, chơi có biết cái gì đâu, không ngờ là Alien Shuster lại có một cốt truyện đều lost twist và chi tiết như vậy. Nếu anh em muốn trải nghiệm một cách chân thực và đầy đủ nhất về cốt truyện siêu hay của Alien Shuster, Mi-game khuyến khích mọi người chơi bản 2 cho nó đầy đủ nhất. Còn mấy cái khúc ở phần 1 là do mình chém gió cho anh em vui nhà. Còn anh em nào đã chơi Alien Shuster rồi thì chắc video này sẽ giúp bạn biết thêm về tựa game tuổi thơ của mình. Còn giờ thì mình đi đây, sớm hẹn gặp lại các bạn.